Việt Nam đang trải qua một cuộc đại cải cách về hành chính khi số đơn vị cấp tỉnh giảm xuống từ 63 còn 34, bao gồm 28 tỉnh và 6 thành phố trực thuộc Trung ương. Đây không chỉ là chuyện vẽ lại một bản đồ bình thường mà còn là một bước đi táo bạo để thúc đẩy kinh tế, đặc biệt là khu vực tư nhân và nâng cao hiệu quả quản lý. Sau sáp nhập, bức tranh kinh tế cả nước sẽ thay đổi chóng mặt. Vậy, sau sáp nhập, tỉnh thành nào là tỉnh thành giàu nhất trên Việt Nam? Giàu thì có thể hiểu theo hai khía cạnh như thế này. Một là đóng góp với nền kinh tế của cả nước và hai là thu nhập bình quân đầu người. Chúng ta sẽ cùng đến với cả hai khía cạnh đó trong video này. Đầu tiên là đóng góp với nền kinh tế của cả nước. Bạn đang nhìn vào tấm bản đồ Việt Nam, nhưng lần này những đường ranh giới quen thuộc đã thay đổi. Thành phố Hồ Chí Minh bây giờ không chỉ là thành phố sôi động ven sông Sài Gòn mà còn bao gồm cả Bình Dương, thủ phủ công nghiệp với những khu nhà máy nhộn nhịp, bao gồm cả Bà Rịa Vũng Tàu, nơi có những bãi biển đẹp mê hồn bên cạnh những giàn khoan dầu khí. Ở miền Bắc thì sao? Hải Phòng sẽ ôm thêm Hải Dương, còn tiếp tục vào Nam, Lâm Đồng mở rộng ra với Bình Thuận và Đắk Nông. Miền Trung thì có Ninh Thuận hòa mình với Khánh Hòa, tạo ra một vùng kinh tế mới đầy tiềm năng. Cuộc sáp nhập này sẽ không chỉ thay đổi diện mạo địa lý, những ranh giới, mà sẽ còn làm thay đổi bảng xếp hạng kinh tế. Nói về quy mô nền kinh tế, ở quy mô quốc gia chúng ta gọi là GDP, còn ở quy mô cấp tỉnh chúng ta gọi là GRDP hay là tổng sản phẩm trên địa bàn. Đây là một thước đo để biết một tỉnh nặng ký như thế nào trong nền kinh tế của một đất nước. Nó giống như cách bạn đếm xem một người có bao nhiêu tiền ở trong túi, nhưng đây là tiền từ nhà máy, tiền từ cửa hàng, tiền từ cảng biển và mọi hoạt động kinh tế khác cộng lại. Dựa trên dữ liệu thống kê cuối năm 2024 do báo VN Express tính toán, chúng ta có thể thấy quy mô kinh tế của các địa phương sau sáp nhập đã thay đổi ra sao. Nếu ví nền kinh tế của Việt Nam là một đoàn tàu thì thành phố Hồ Chí Minh chính là đầu tàu. Sau khi hợp nhất với Bình Dương và Bà Rịa Vũng Tàu, thành phố Hồ Chí Minh sẽ trở thành một siêu đô thị và kinh tế thành phố Hồ Chí Minh sẽ chiếm gần 24% của cả nước, tăng mạnh so với con số chỉ khoảng hơn 15% trước đây. Để dễ hình dung, cứ 100 đồng làm ra trong nền kinh tế Việt Nam thì thành phố Hồ Chí Minh đóng góp 24 đồng, một con số rất ấn tượng. Quy mô của kinh tế thành phố Hồ Chí Minh đóng góp hơn 100 tỷ đô la Mỹ. Nếu mà so với tất cả những tỉnh Tây Nam Bộ cộng lại thì thành phố Hồ Chí Minh vẫn ăn đứt. Thậm chí nếu đặt lên bàn cân với Điện Biên, địa phương là một trong những nơi có quy mô kinh tế nhỏ nhất, thì thu ngân sách của thành phố Hồ Chí Minh gấp hơn 400 lần. Bạn cứ tưởng tượng như thế này, một bên là thành phố Hồ Chí Minh với tòa nhà Landmark 81 chọc trời, bên kia là một căn nhà nhỏ bé nơi vùng núi Tây Bắc. Đó chính là sự chênh lệch này. Điều gì đã làm nên sức mạnh của thành phố Hồ Chí Minh? Đó là sự kết hợp hoàn hảo giữa các vệ tinh kinh tế. Bình Dương mang đến những khu công nghiệp hiện đại nơi hàng triệu công nhân làm ra những sản phẩm xuất khẩu đi khắp thế giới. Bà Rịa Vũng Tàu thì góp phần với dầu khí, cảng biển và du lịch biển cao cấp. Còn bản thân thành phố Hồ Chí Minh đã là một trung tâm tài chính, thương mại và công nghệ, nơi những tập đoàn lớn đặt trụ sở và những khu phố sầm uất không bao giờ ngủ. Sự hợp nhất này giống như kiềng ba chân hoàn hảo, tạo ra một bức tranh kinh tế rực rỡ. Nhưng hãy thử so sánh với một số ông lớn trong khu vực xem. Thành phố Hồ Chí Minh vẫn chưa thể sánh bằng Bangkok, Jakarta hay là Manila. Vẫn còn một khoảng cách khá xa. Dù vậy, việc sáp nhập đã giúp thành phố tiến gần hơn đến mục tiêu trở thành một trung tâm kinh tế tầm cỡ lớn của Đông Nam Á. Thành phố Hồ Chí Minh có thể là người khổng lồ, nhưng những địa phương khác cũng không chịu thua kém sau sáp nhập. Hãy cùng đi qua một vài địa phương để cùng nhau kiểm chứng. Hải Phòng, trước đây quy mô kinh tế đứng thứ 5 cả nước, nhưng giờ Hải Phòng vươn lên thứ 3 sau khi hợp nhất với Hải Dương. Hải Phòng vốn nổi tiếng với những cảng biển sầm uất, còn Hải Dương bổ sung sức mạnh từ những khu công nghiệp và nông nghiệp. Sự kết hợp này giống như một cặp đôi hoàn hảo. Một bên có biển cả mạnh mẽ, bây giờ lại được bổ sung thêm phần công nghiệp và nông nghiệp từ Hải Dương. Lâm Đồng, từ một tỉnh nằm giữa bảng xếp hạng, Lâm Đồng bất ngờ lọt vào top 10 sau khi sáp nhập với Bình Thuận và Đắk Nông. Lâm Đồng có Đà Lạt mộng mơ với du lịch và nông nghiệp công nghệ cao. Bình Thuận mang đến bãi biển Phan Thiết và năng lượng tái tạo, còn Đắk Nông góp phần với cà phê và khoáng sản. Bộ ba này tạo ra một vùng kinh tế đa dạng, giàu đẹp và cũng giàu tiềm năng. Với Ninh Thuận, sau khi hợp nhất với Khánh Hòa, Ninh Thuận sẽ có quy mô kinh tế tăng gấp 3, mà thực ra là tên mới chính là Khánh Hòa. Khánh Hòa nổi tiếng với vịnh Nha Trang và du lịch biển, trong khi Ninh Thuận vươn lên với điện gió, điện mặt trời và nông nghiệp. Sự kết hợp này giúp cho một tỉnh mới trở thành một ngôi sao của miền Trung. Về Đắk Lắk, sau khi sáp nhập với Phú Yên, Đắk Lắk có quy mô kinh tế tăng gấp 3,2 lần. Đắk Lắk là vương quốc cà phê Tây Nguyên, còn Phú Yên có bờ biển dài và tiềm năng du lịch, thủy sản.
Hai địa phương này như hai người bạn bổ sung cho nhau, tạo ra một vùng kinh tế đầy sức sống sau khi tạo thành một tỉnh mới. Bắc Kạn sẽ là trường hợp lột xác ấn tượng nhất trước khi sáp nhập. Quy mô kinh tế của Bắc Kạn chỉ bằng 1/10 so với trước khi hợp nhất với Thái Nguyên, nhưng lưu ý tỉnh mới sẽ tên là Thái Nguyên. Tỉnh mới sẽ là trung tâm công nghiệp với Samsung và các nhà máy lớn, trong khi Bắc Kạn có tài nguyên rừng và khoáng sản. Và sự kết hợp này đưa một phần cũ của Bắc Kạn lên một tầm cao mới. Nhưng không phải nơi nào cũng thay đổi địa giới, những tỉnh như là Cao Bằng, Lai Châu, Điện Biên, Lạng Sơn, Sơn La và thành phố Huế chẳng hạn vẫn giữ nguyên ranh giới, nên quy mô kinh tế vẫn có phần bị thua thiệt so với những tân binh sau sáp nhập. Những tỉnh như là Điện Biên, như là Lai Châu, như là Cao Bằng, như là Lạng Sơn và cả Sơn La nữa sẽ chịu thua thiệt, bởi vì bây giờ họ không được mở rộng và quy mô kinh tế thì vẫn giữ nguyên. Tương tự là trường hợp của Huế. Huế dù là thành phố trực thuộc Trung ương nhưng cũng chưa thể sánh vai với những anh lớn như là Hà Nội hay là Hải Phòng. Tuy nhiên Huế có vai trò đặc biệt, đó là bảo tồn di sản cố đô và phát huy giá trị văn hóa UNESCO. Như vậy chúng ta có thể thấy rằng sáp nhập không chỉ làm tăng con số về quy mô kinh tế trên địa bàn, chúng ta gọi là GRDP, mà còn mang lại nhiều lợi ích khác rất thực tế. Chúng ta có thể nhìn thấy một vài lợi thế như thế này. Đó là tối ưu hóa thế mạnh, bởi vì các địa phương sẽ bổ sung cho nhau. Ví dụ như thành phố Hồ Chí Minh kết hợp công nghiệp, dầu khí và dịch vụ. Thêm nữa, quy mô kinh tế to lớn giúp các tỉnh cũng dễ dàng thu hút các tập đoàn lớn xây dựng cơ sở hạ tầng hiện đại từ đường cao tốc cho đến cảng biển. Sáp nhập rồi thì sẽ giảm số lượng tỉnh, nghĩa là giảm bộ máy hành chính, tiết kiệm ngân sách để đầu tư cho trường học, cho bệnh viện và nhà máy. Tóm lại, sau sáp nhập, nếu nói về quy mô kinh tế ở trên địa bàn, thành phố Hồ Chí Minh vẫn tiếp tục là đầu tàu kinh tế của Việt Nam, nhưng mà tỷ lệ phần trăm bây giờ chiếm cao hơn, chiếm đến 1/4 quy mô nền kinh tế của Việt Nam. Với quy mô kinh tế khổng lồ, thành phố Hồ Chí Minh sẽ dẫn dắt cả nước. Nhưng liệu người dân thành phố Hồ Chí Minh có giàu có nhất Việt Nam hay không? Thì chúng ta phải chuyển sang phần thứ hai để tìm ra câu trả lời. Nếu mà quy mô nền kinh tế của một tỉnh là số tiền mà cả tỉnh kiếm được, thì thu nhập bình quân đầu người giống như bạn chia số tiền đó cho từng người dân để xem người dân trong mỗi tỉnh này giàu cỡ nào. Nó cho biết giá trị hàng hóa, dịch vụ mà một tỉnh tạo ra, tính trung bình cho mỗi người trong một năm. Chỉ số này rất quan trọng vì nó phản ánh mức sống, phản ánh khả năng tiêu dùng và phản ánh sự phát triển của từng tỉnh. Hãy hình dung bây giờ bạn đi qua tất cả những tỉnh thành của Việt Nam và hỏi người dân nơi này sống có tốt không? Thì GRDP bình quân đầu người sẽ cho bạn câu trả lời gần đúng nhất. Sau sáp nhập, thu nhập bình quân đầu người của mỗi tỉnh cũng thay đổi thú vị. Bạn có thể nghĩ thành phố Hồ Chí Minh với vai trò đầu tàu kinh tế sẽ dẫn đầu với thu nhập bình quân đầu người. Nhưng không, ngôi vương thuộc về một địa phương ở phía Bắc, không phải là Hà Nội, không phải là Hải Phòng, mà đó là Quảng Ninh, với thu nhập bình quân là 249,3 triệu đồng một người một năm, tức là khoảng 10.000 đô la Mỹ. Tương ứng với thu nhập bình quân của một người Quảng Ninh là khoảng 21 triệu đồng một tháng. Điều gì đã làm cho Quảng Ninh giàu như vậy? Thứ nhất, đây là trung tâm du lịch với Vịnh Hạ Long, kỳ quan thiên nhiên thế giới, thu hút hàng triệu du khách mỗi năm. Thứ hai là Quảng Ninh có ngành công nghiệp khai khoáng, đặc biệt là than đá, dù giờ đang chuyển dần sang các ngành sạch hơn. Và thứ ba, cảng biển và khu kinh tế Vân Đồn cũng giúp Quảng Ninh trở thành cửa ngõ giao thương quốc tế. Dù không sáp nhập thêm bất kỳ một tỉnh nào, bất kỳ một mảnh đất nào vào, Quảng Ninh vẫn giữ được sức mạnh kinh tế bền vững như một ngọn hải đăng rực sáng ở vùng Đông Bắc. Trước đây, Bà Rịa Vũng Tàu từng dẫn đầu về thu nhập bình quân đầu người nhờ dầu khí và du lịch. Nhưng sau khi hợp nhất với thành phố Hồ Chí Minh, vị trí số 1 đã được chuyển giao cho Quảng Ninh. Điều này cho thấy sáp nhập không chỉ làm thay đổi quy mô mà còn tạo ra những cuộc soán ngôi về thu nhập bình quân đầu người đầy bất ngờ. Vẫn nói về thu nhập bình quân đầu người, dù không đứng đầu, thành phố Hồ Chí Minh vẫn đứng ở vị trí thứ hai với trung bình khoảng 199 triệu đồng một người một năm, tương ứng với khoảng 8.000 đô la Mỹ. Con số này cho thấy người dân thành phố Hồ Chí Minh sống khá sung túc nhưng chưa thể vượt được Quảng Ninh. Lý do bởi vì thành phố Hồ Chí Minh sẽ có dân số đông sau khi sáp nhập, nên khi chia ra bình quân đầu người thì mỗi người nhận được ít hơn một chút. Dù vậy, với vai trò là trung tâm tài chính, công nghệ và dịch vụ, thành phố Hồ Chí Minh vẫn là nơi người dân có nhiều cơ hội kiếm tiền nhất. Hà Nội đứng thứ 3 về thu nhập bình quân đầu người, khoảng 164 triệu đồng một người một năm, tương ứng với khoảng 6.600 đô la Mỹ. Thủ đô là trung tâm chính trị, văn hóa, giáo dục, nhưng kinh tế dựa chủ yếu vào dịch vụ và một phần công nghiệp. Dân số đông và tốc độ đô thị hóa nhanh khiến Hà Nội chưa thể vượt được thành phố Hồ Chí Minh hay là Quảng Ninh.
Tuy vậy, với các dự án hạ tầng như là đường vành đai hay là metro, Hà Nội đang trên đà tăng tốc. Hải Phòng sẽ xếp thứ tư với thu nhập bình quân đầu người là 160 triệu đồng, khoảng 6.400 đô la Mỹ. Sau khi hợp nhất Hải Dương, Hải Phòng không chỉ tăng sức mạnh kinh tế mà còn cải thiện thu nhập bình quân nhờ sự kết hợp giữa cảng biển, công nghiệp và nông nghiệp. Trong số 6 thành phố trực thuộc Trung ương, thành phố Huế có thu nhập bình quân đầu người thấp nhất, chỉ khoảng 70 cho đến 80 triệu đồng, tức là khoảng 3.000 đô la Mỹ mà thôi. Dù mang danh là thành phố di sản, Huế chưa thể sánh với thành phố Hồ Chí Minh, Hà Nội hay Hải Phòng về kinh tế. Tuy nhiên, vai trò của Huế không nằm ở con số quy mô nền kinh tế hay thu nhập bình quân đầu người. Thành phố này được giao nhiệm vụ bảo tồn văn hóa cố đô, phát huy giá trị di sản UNESCO và phát triển du lịch bền vững. Huế vẫn đang nỗ lực để giữ hồn văn hóa và cố gắng bắt kịp các anh lớn về mặt kinh tế. Ở cuối bảng xếp hạng, những tỉnh như là Cao Bằng, Điện Biên, Tuyên Quang có thu nhập bình quân đầu người chỉ khoảng dưới 50 triệu đồng một người một năm. Những nơi này chủ yếu dựa vào nông nghiệp, lâm nghiệp và một chút du lịch, nhưng địa hình núi non và hạ tầng hạn chế khiến kinh tế phát triển chậm. Nhưng đừng vội buồn, vì sáp nhập đang mở ra những cơ hội để những tỉnh nhỏ học hỏi từ những tỉnh lớn, thu hút đầu tư và cải thiện đời sống người dân. Như vậy, sau sáp nhập có thể tổng kết lại, thành phố Hồ Chí Minh tiếp tục là đầu tàu kinh tế không thể tranh cãi của Việt Nam. Với quy mô kinh tế chiếm gần 1/4 của cả nước, thành phố này dẫn dắt về công nghiệp, thương mại và dịch vụ. Sự hợp nhất với Bình Dương và Bà Rịa Vũng Tàu tạo ra một siêu đô thị mạnh mẽ, sẵn sàng cạnh tranh với những thành phố lớn trong khu vực Đông Nam Á. Nhưng nếu hỏi nơi nào giàu nhất, câu trả lời sẽ là Quảng Ninh, với thu nhập bình quân đầu người gần 250 triệu đồng một người một năm, cao nhất cả nước. Nhờ du lịch, cảng biển và công nghiệp, Quảng Ninh mang đến cuộc sống sung túc hơn cho người dân, vượt qua cả thành phố Hồ Chí Minh. Như vậy là cuộc sáp nhập này không chỉ vẽ lại bản đồ mà còn mở ra một chương mới cho nền kinh tế Việt Nam. Từ thành phố Hồ Chí Minh rực rỡ ánh đèn đến Quảng Ninh lộng lẫy bên Vịnh Hạ Long, mỗi địa phương đều đang viết câu chuyện của riêng mình. Và trong hành trình đó, người dân Việt Nam từ thành thị đến vùng cao đều có quyền hy vọng vào một tương lai tốt đẹp hơn. Cảm ơn vì đã quan tâm theo dõi câu chuyện này. Nếu cảm thấy thú vị, bạn có thể nhấn nút đăng ký kênh, bật chuông thông báo và chia sẻ. Còn bây giờ thì xin được nói lời chào tạm biệt. Cảm ơn các bạn đã dành sự đồng hành cùng Hải Thanh Story. Đi qua những vùng đất, khám phá những điều mới. Đừng ngần ngại, hãy để lại những góp ý và xin được hẹn gặp lại.